Ok các bạn, đây là ờ, con của My nha. Đây con My nó có tài lắm các bạn. Bây giờ đó nó có thể complete cái Rubik này trong vòng bao lâu Bình con? 25 second, có 25 giây thôi các bạn mà nó có thể làm xong cái này. Rồi ok, đếm cho Bình làm nha. Rồi Bình ready chưa? Rồi. Round ớt. Thử ra đây có cây gì? Mưa. Cái này là cái vườn sau của ba má vợ mình nha. Nó ở trồng tùm lum các bạn ơi. Nó trồng tùm lum đủ thứ loại cây. Chua râm tuyệt vời. Trời mưa các bạn ơi, mưa quá. Tắt cha. Trời mưa các bạn ơi, mưa. Quay này xong vô là bệnh luôn á, mưa. Mở chạy đã. Nướng thịt chiều mưa. Mưa lấy dù ngon mà giòn. Teddy, what you doing man? Teddy làm gì đó? Hả? Cười coi. Smile. Đây, con chó tên Teddy các bạn. Có đực này cũng dễ thương các bạn. Lông nó đã không? Lông nó như con cừu vậy đó. Teddy, Teddy, where you going? Teddy. Để mình lấy miếng thịt mình cho nó ăn nha các bạn. Xin đầu bếp miếng thịt cho con chó ăn nữa mình. Teddy, come here man. Come here. Teddy, smell good. Eat it.
cho nó ăn các bạn. Ngon không bạn? Các bạn thấy con chó đẹp không? Chó này giống gì đây? Giống gì đây? Giống con be các bạn, vậy nó giống con be cho nên mấy đứa nhỏ nó đặt là Teddy. Teddy, come here. Out here. Come here. Come here, man. One more. Ồ, nó biết tránh mưa man ơi. Nó chui, nó cũng khôn vô mà con chó. Các bạn thấy nó khôn các bạn, trời mưa nó cũng biết đứng dưới cái ghế để che mưa đó các bạn, nó sợ ướt lông nó. Chó này nhìn nó rất dễ thương các bạn. Lông nó giống như lông con cừu vậy. Thế đi ra mày, ra đây quay phim cho. Nó khôn các bạn, nó ngồi dưới ghế, nó sợ ướt lông đó các bạn. Thấy lông đó không? Đứng thịt rồi nó đi vòng vòng ra, nó cũng chơi các bạn ơi. Trong này ở ngoài là mấy anh em đứng thịt, trong này là mấy chị em làm rau, cắt mực. Mấy chị này vui các bạn, ai cũng đẹp các bạn, ai cũng đẹp, giỏi hết đó. Đó, hello cả nhà các bạn thấy không? Mấy chị này dễ thương. Không có mặt nữa. Đó thì đó các bạn, đó. Rồi thấy không? Giỏi, từ mấy người giỏi giang họ lên phim đâu. Đó các bạn thấy là những cái tay nghề của họ làm. Đó. Đâu em nhận là biết single hết rồi. Single mà. Chị đầu bếp ở dưới Austin, Texas lên đây. Thấy cắt tay như không rồi. Rất là lành nghề cũng đôi bàn tay ấy các bạn, bây giờ là chỉ qua chỉ cắt gà rồi các bạn, hãy cắt bò giờ chỉ qua chỉ cắt gà. Đó là đôi tay ngọc ngà đó nha các bạn, bây giờ là qua cắt gà. Đây là món mực khủng. Món mực gì vậy? Mực xào tỏi. Mực xào tỏi. Mực xào tỏi bơ. Tỏi bơ ăn với bánh mì. Chấm bánh mì. Đó, chị thấy bàn tay khéo léo đeo cái vòng cẩm thạch rất là bự nha. Thiệt á. Đang chuẩn bị món mực. Ok các bạn. Đây là con của My nha. Đây con My nó có tài lắm các bạn, bây giờ đó nó có thể complete cái Rubik này trong vòng bao lâu Bình con? Around 25 seconds. 25 seconds. Có 25 giây thôi các bạn mà nó có thể làm xong cái này. Rồi, ok. Đếm cho Bình làm nha. Rồi, Bình ready chưa? Rồi, các bạn thấy. Này Bình rất đẹp trai, hot boy các bạn. Rồi, Bình go.
Wow, các bạn thấy chưa, nó rất là giỏi nha các bạn. Wow, quá tuyệt vời, cảm ơn Bình, quá hay, thần đồng về Rubik nha các bạn.